Hello mọi người, thì hôm nay mình làm video này là để khoe với mọi người hộp quà thứ hai kể từ khi mình bắt đầu sự nghiệp làm video make up. Thì hộp quà này không nhiều như hộp quà hôm bữa. Hộp quà này đến từ website YesStyle. Thì đây, để cho một cái hộp hộp xuyên thấu nhìn rất là dễ thương luôn. Thì bây giờ hãy xem vào trong này có gì nha. Thì cái hộp này hãng đã nhắn tin cho mình vào hồi thứ 5 tuần trước và họ gửi cho mình vào thứ 6, mà đến thứ 2 là mình đã nhận được cái hộp này rồi. Hãng này giao hàng cực nhanh luôn. Thì mình có lên mạng tham khảo, có xem những cái video khác á, thì mới được biết là hãng này là một cái website bán đồ mỹ phẩm Hàn Quốc, của Nhật Bản, Đài Loan, và họ sẽ ship đa quốc gia luôn, và họ có rất là nhiều kho trên thế giới á, cho nên lúc mà mọi người mua thì họ sẽ ship cho mọi người rất là lẹ, chưa tới một tuần luôn. Rồi thì đầu tiên mình sẽ có là Cushion Pony Effect. Hộp này hơi bị đẹp và hơi bị sang luôn. Loại này có tên là Everlasting Cushion Foundation. Cushion Foundation bất diệt, không có gì cho phải nói đó, không trôi chỉ khuyết điểm tất cả mọi thứ. Video tiếp theo mình sẽ sử dụng tất cả sản phẩm này, mọi người nhớ đón xem nha. Rồi tiếp theo thì mình sẽ có lọ concealer cũng đến từ Pony Effect. Loại này có tên là Profit Liquid Concealer. Nghe tên thì nó có vẻ rất là đậm đặc, rất là đẹp luôn á. Đây là những cái loại này là nó ra từ rất lâu rồi, nhưng mà ở Việt Nam mình không biết chỗ nào bán hàng thiệt á, cho nên là mình cũng chưa dám mua. Tới bây giờ hãng tặng luôn thì mình mới được tận tay cầm nó, và không biết là chất lượng của nó sẽ như thế nào. Tiếp theo cũng là của Pony Effect. Ta-da! Đây là một cây chì kẻ chân mày. Nghe bảo là cây này rất là vi diệu, tại vì do là mình thường xuyên xem clip của Pony á, cũng thấy chị xài cái loại này. Cái đầu của nó rất là nhỏ và mảnh, lúc mà mọi người vẽ từng sợi á, cực kỳ cool luôn. Rồi tiếp theo mình sẽ có một cây contour. Cây này của Etude House. Cái này là contour dual, đầu contour còn một đầu là highlight. Loại này cũng hot khá lâu rồi, nhưng mà bây giờ mình cũng mới được cầm trên tay luôn. Rồi tiếp theo là một hộp son tim đến từ Tony Moly. Cái màu này có tên là Oh My Rose, hoa hồng của tôi. Con này, dòng son này có tên là Lipton Jet It. Cái màu này có vẻ dễ thương. Lúc mà mình xem trên hình nó thì nhìn nó có vẻ nó giống như là một cái hũ son miếng tay nè. Nhìn nó như một cái hũ son miếng tay, và nhìn ở ngoài này thì nó có vẻ nó rất đặc, nhưng mà không biết lúc mà đánh lên môi thì nó có giống như thông tin nó sẽ nhẹ mỏng như là thông tin hay không. Tiếp theo là một cây son cushion. Thì không biết cái loại này là mới ra gần đây hay là đã ra lâu rồi. Thì do là hôm bữa mình vừa xem clip review của chị Rư á, thì mình mới biết là có cái loại này. Thì chắc là nó cũng mới, và mình cũng ấn tượng với lại mấy cái màu của nó nè. Nó tại là tông lạnh là tông nâu đất, rất là dễ thương. Ở đầu nó có cái phần lông này nè, để lúc mà bóng ở dưới này son nó sẽ lên. Rồi tiếp theo là một loại nhũ mắt. Thì loại nhũ mắt này có tên là Lux Liquid Shadow. Cái hãng này cái tên hơi kỳ, mình cũng không biết đọc sao cho đúng, cho nên thôi mình nên xếp không đọc. Mình sẽ để tên ở trên màn hình để mọi người có thể research cho nó nha. Thì cái màu này rất là siêu cưng dễ thương luôn á mọi người. Cái màu này là màu gì ta? Đây, màu này là màu số 3, Honey Ginger. Tiếp theo gần cuối, nãy giờ cũng khá nhiều. Đây là một hổ má hồng. Mọi người nhìn thì nó có vẻ giống như là phấn phủ, tại vì do lúc mà mình lựa má hồng mình cũng phân vân lắm. Tại vì nếu như mà mình lựa những cái màu má hồng màu hồng, màu cam thường mà mình hay xài, mà mình hay mua trên thị trường thì nó quá tầm thường. Nhưng mà mình lại thấy kéo xuống dưới, mình lại thấy nó có 3 dòng má hồng. Lúc mà mình tán lên mặt thì nó sẽ giống như là bị cháy nắng, nó sẽ vàng nâu cam, nó không hồng mà nó cũng không cam, nhìn nó rất là buồn cười thế nào á. Đây thì mình đã lấy được một cái hũ này. Không
không biết là nó có lúc mà mình đánh lên mặt nó như thế nào. Mọi người nhớ đón xem trong video tiếp theo. Thì cái má hồng này của hãng Semu, đây tên này nó hơi khó đọc một xíu thì mình cũng sẽ để tên ở trên màn hình cho mọi người xem nha. Rồi cuối cùng một món mà cực kỳ dễ thương, có lẽ là mình sẽ sử dụng nó để quay video Noel. Ta là một cái áo màu đỏ. Trong khi trong lúc mà mình lượn tìm kiếm sản phẩm ở trên web thì mình vô tình thấy được cái áo này. Trời, nó hợp cực kỳ hợp với lại cái này, thấy chưa? Nếu mà mình mặc lên thì cũng dễ thương nữa. Rồi, hộp quà lần này thì không nhiều lắm. Hy vọng những cái clip sắp tới của mình sẽ sử dụng nó một cách triệt để nhất có thể. Nếu mà mình thích video này của mình và hóng chờ những video tiếp theo thì hãy nhớ bấm like, share và subscribe cho mình nha. Và bấm chuông ở bên dưới nữa. Chào tạm biệt.